Chào mừng quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Max Talk Live, giải mã thị trường của công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Và tôi là Trúc Linh, chuyên viên tư vấn. Đồng hành với Trúc Linh ngày hôm nay là gương mặt rất là quen thuộc với chúng ta, đó là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Em chào anh Tuấn ạ. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Anh Tuấn là một gương mặt rất là quen thuộc và cũng cung cấp cho khán giả rất là nhiều thông tin bổ ích. Hôm nay là anh Tuấn mang đến cho một chương trình hôm nay là sắc đỏ trở lại giữa luồng tin trái chiều. Có vẻ như là trong cái tuần giao dịch vừa rồi thì mình cả trong và ngoài nước đều đón nhận những cái thông tin rất là quan trọng trong cái việc bầu cử tổng thống và ông Donald Trump đã đắc cử. Trong cái tuần rồi em cũng nhớ là diễn biến của VN Index phản ứng khá tích cực trong cái ngày bầu cử này, nhưng mà sau đó hai phiên cuối tuần lại gặp áp lực về lực bán rất là lớn và giảm 2 điểm so với tuần trước. Vậy diễn biến cụ thể của VN Index trong tuần vừa rồi như thế nào vậy anh? Cảm ơn câu hỏi của Linh. Thì tuần trước có thể là chúng ta thấy là có rất nhiều những cái thông tin nói đến trái chiều đi. Chúng ta có ổn định về lãi suất của Fed vào ngày là 7 tháng 11. Chúng ta có cái bầu cử của Mỹ vào ngày 6 tháng 11. Rồi chúng ta cũng có được kết quả họp thường niên của bên phía Ủy ban Thường vụ Quốc hội của Trung Quốc. Và trong một tuần rất nhiều biến động như vậy thì thị trường chúng ta đã có một cái phiên tăng điểm khá là tốt đi. Chúng ta có ngày 6 tháng 11 là tăng hơn 15 điểm. Nhưng mà lực bán của chúng ta trở lại vào ngày 7 và ngày 8 là ngày 2 ngày tiếp theo. Thì chúng ta có một cái hiệu ứng rõ rệt nhất là hiệu ứng về Trump trade. Tức là trong cái tuần mà bầu cử ấy, chúng ta có Trump trade, tức là nếu Trump đắc cử ở nhiệm kỳ thứ hai thì chúng ta sẽ có một loạt những cái tài sản được cho rằng sẽ hưởng lợi dưới nhiệm kỳ mới của tổng thống Donald Trump. Thứ nhất chúng ta có được là chứng khoán Mỹ là tăng điểm khá là tốt. Chúng ta có S&P 500 là tăng khoảng tầm hơn 4,5%. Rồi một số cái chỉ số chứng khoán khác như là chúng ta có là Canada còn tăng hơn 2%. Nhật Bản dự kiến sẽ hưởng lợi từ chính sách mới là tăng khoảng tầm 4%. Bên ngoài đó chúng ta sẽ có cái sự phân hóa nhất định, và diễn biến này nó sẽ giống với gì chúng ta thấy ở chiều Việt Nam, là Việt Nam chúng ta là giảm khoảng tầm 0,2% đi, là hơn 2 điểm một xíu. Hơn 2 điểm. Còn lại phần lớn các chỉ số còn lại về chứng khoán ở trường châu Á chúng ta có là Indo là giảm nè, Ấn Độ cũng giảm nè, Hàn Quốc thì tăng nhẹ một xíu khoảng tầm 0,7%, rồi Thái Lan cũng giảm, rồi Mã Lai thì tăng khoảng tầm 1%, rồi Philippines thì giảm 2%. Nó sự phân hóa nhất định khi mà chúng ta đánh giá lại cái hiệu ứng về Trump trade. Thì ngoài ra chắc là gọi là khác biệt nhất đi, chúng sẽ gọi khác biệt nhất, tại vì chúng ta thường nghĩ rằng nếu tổng thống Trump quay lại nhiệm kỳ mới thì khả năng cao Trung Quốc sẽ là quốc gia bị ảnh hưởng nhiều nhất về câu chuyện về thuế quan hay là về câu chuyện mà độc quyền và câu chuyện công nghệ. Nhưng trên thực tế thì trong tuần vừa rồi chúng ta có một thông tin rất quan trọng là việc mà Ủy ban Thường vụ Quốc hội của Trung Quốc đã có một cái quyết định rất là quan trọng, là họ phê duyệt gói nợ trị giá khoảng tầm 10.000 tỷ nhân dân tệ, đó khoảng tầm 1,4 tỷ đô để mà hỗ trợ cho giảm tải áp lực tài chính cho các chính quyền địa phương, cũng như là để họ thanh toán những cái áp lực về nợ ẩn, nợ ngoài bản. Thì điều này đã làm cho chứng khoán Trung Quốc thể hiện qua chỉ số là Shanghai Composite là tăng khoảng tầm 5,5% sau tuần rồi, và nó diễn giải được bức tranh toàn cảnh về chúng ta thấy ở tuần vừa qua. Có vẻ là thị trường chứng khoán thế giới phản ứng rất là tích cực trong tuần vừa rồi, trong khi là áp lực của VN Index lại giảm điểm. Và cũng theo khảo sát trong cái ngày bầu cử, em nhớ là chứng khoán Mỹ tăng hơn 1.500 điểm. Nên nói đùa với nhau một câu đó là chứng khoán Mỹ mà giao dịch một phiên tăng một phiên bằng hơn VN Index giao dịch trong 20 năm. Và cũng hưởng lợi từ nhiều thông tin từ Fed cũng có như anh vừa đề cập, và những cái thông tin hỗ trợ từ chính sách tài khóa của Trung Quốc. Hy vọng là sẽ có một cái đà tích cực hưởng ứng đến thị trường Việt Nam trong giai đoạn sắp tới. Và còn về diễn biến của các nhóm ngành ở VN Index trong tuần rồi như thế nào vậy anh? Sau khi nãy anh có nhắc đến cái hiệu ứng về Trump trade, tức là dòng tiền trong tuần rồi em cũng thấy là có xu hướng dịch chuyển sang những cái nhóm như là bất động sản khu công nghiệp nè, rồi những cái nhóm mà có vẻ sắp tới sẽ hưởng lợi về nhóm ngành xuất khẩu, về gỗ, về may mặc và thủy sản nữa. Vậy
có phải là tuần rồi nó phản ứng tích cực ở nhóm này không anh? Ừm, Nhưng mà thị trường VN-Index lại giảm điểm, vậy là nhóm nào là nó ảnh hưởng lên chỉ số vậy? à, Ra có góc nhìn này khá là thú vị, tại vì chúng ta thấy là nếu mà xét về cái áp lực giảm điểm của tuần rồi á, thì chắc là phần lớn áp lực giảm điểm được cô đọng trong nhóm ngân hàng và một số cổ phiếu gọi là vốn hóa lớn. Chúng ta có câu chuyện tiêu biểu bởi Vinhome, Masan hoặc là bởi về thế giới di động. Thì cơ bản là về cái hưởng ứng và câu chuyện là Trump lên nhiệm kỳ mới á, thì đúng như Linh chia sẻ thì chúng ta vẫn có những dòng tiền thu hút lại về cái nhóm bất động sản công nghiệp, đặc biệt là như của Kinh Bắc. Thì Kinh Bắc là một trong những cổ phiếu có đóng góp gọi là tích cực nhất đến thị trường tuần qua. Bên cạnh là một số những cổ phiếu mà chúng ta hãy kể tên là về công nghệ đi. Chúng ta có Viettel, chúng ta có FPT, Mobifone, ICT, có gì về CMG, tất cả đều có được cái đà tăng điểm khá là tốt và thu hút được cái dòng tiền từ thị trường. Nhưng mà trên thực tế thì cái nhóm ngành công nghệ nói riêng cũng như là nhóm, chúng ta bỏ qua câu chuyện về FPT, thì phần lớn cổ phiếu công nghệ ở Việt Nam nó có tỷ trọng vốn hóa không lớn và cũng như là thanh khoản khá là thấp, thành ra nó sẽ không tạo ra được thay đổi đáng kể so với thị trường chung, đúng không ạ? Cũng qua giải thích của anh em cũng hiểu được cái có vẻ như là có dòng tiền có sự phân hóa hơn so với những lần trước. Vậy cụ thể của diễn biến giao dịch của các nhóm nhà đầu tư có gì đặc biệt trong tuần rồi không anh? Nếu là đặc biệt thì không hẳn là đặc biệt đâu. Chúng ta vẫn có khối ngoại là bán ròng khoảng tầm 3,47 nghìn tỷ. Tính từ đầu năm hiện tại khối ngoại bán ròng khoảng tầm 80 nghìn tỷ. Con số này thực tế nó khá lớn so với gì chúng ta từng thấy ở những năm từ 2020 đến hiện tại. Nhưng mà bằng cái thời đấy thì chúng ta vẫn có sự hấp thụ khá là tốt đến từ phía thị trường nội địa. Chúng ta có nhà đầu tư cá nhân trong nước là mua ròng khoảng tầm 0,9 nghìn tỷ. Rồi nhà đầu tư tổ chức trong nước là mua ròng khoảng tầm 2,5 nghìn tỷ đi. Thì trong đó vẫn thấy được cái sự liên tục giải ngân của nhóm tự doanh. Cụ thể là trong tuần rồi thì tự doanh mua ròng khoảng tầm 234 tỷ, tập trung vào một số cổ phiếu như là MB Bank, Viettel, FPT. Thì đây vẫn là một số cổ phiếu gọi là dự kiến sẽ hưởng lợi trong câu chuyện về công nghệ mới của nhiệm kỳ mới của tổng thống Donald Trump. Thì ở trường ngược lại các bạn thấy là phần lớn giá trị bán ròng của khối ngoại được tập trung vào hai cổ phiếu, đó là Vinhome và Masan, với giá trị bán ròng lần lượt khoảng tầm hơn 700 tỷ một xíu. Thì cái Linh đã chia sẻ tuần trước là chúng ta có câu chuyện về thoái vốn của SK. Thì đâu đó có khả năng rằng SK họ đang tiếp tục thoái vốn tại cổ phiếu là Vinhome. Về Masan đúng không ạ? Và Vinhome là câu chuyện nó sẽ hơi khác một xíu. Thì Vinhome nó vẫn là câu chuyện của tuần trước, chúng ta có một cổ phiếu gọi là đang trong quá trình mua lại cổ phiếu quỹ, nhưng mà có thể là lực cầu thị trường nó không có nhiều lắm, thành ra cổ phiếu này nó bị khối ngoại bán ròng với lại bị nhà đầu tư trong nước bán ròng rất là nhiều. Về thanh khoản thì cũng sự gọi là cải thiện đi. Chúng ta có thanh khoản duy trì ở mức là 11,5 nghìn tỷ đồng, tăng ở khoảng tầm 2% so với tuần trước. Thì điểm tích cực nhất sẽ là câu chuyện là thanh khoản thấp trong câu chuyện là áp lực giảm điểm, cho thấy là ở phía mua người ta mua không cách từ tốn, nhưng mà ở phía lực bán đi chúng ta vẫn thấy lực bán vẫn có phần chần chừ. Tại vì nhìn chung thì chúng ta vẫn thấy chỉ số của sàn HOSE vẫn đang duy trì ở mức hỗ trợ là 1.250 điểm. Với những diễn biến đó của thị trường và những cái chính sách vừa đưa ra thì thị trường sẽ triển vọng sắp tới như thế nào trong tuần tiếp theo về ngắn hạn hay là xu hướng dài hơn? Chắc là đây là câu hỏi mà quý nhà đầu tư trên mong đợi nhất anh. Vâng, chắc chắn. Có thể là view của Tuấn về câu chuyện trung dài hạn sẽ không đổi một xíu. Sẽ không thay đổi quá nhiều so với tuần trước. Về ngắn hạn trước đi, chúng ta sẽ có bức tranh nó hơi kém khả quan một xíu, tại vì chúng ta có áp lực bán khá là đáng kể trong hai phiên cuối tuần qua. Lực cầu dù đã có phần ổn định lại thị trường ở những phút cuối cùng của phiên ngày 8 tháng 11, nhưng mà ở bức tranh tổng thể hơn á, chúng ta vẫn thấy là đâu đó có khả năng rằng VN vẫn có thể là giảm thêm một xíu nữa và sẽ tìm kiếm những cái vùng hỗ trợ nó phù hợp hơn với định giá hấp dẫn hơn, cụ thể là vùng 1.230 điểm. Nó sẽ được cân bằng. Cân bằng ở đây là chúng ta có một vùng hỗ trợ 1.250 điểm được duy trì khá lâu và lực cầu đã ổn định lại, cân bằng với lực bán vào phút cuối cùng của ngày 8/11. Thì đó sẽ có hai kịch bản đi. Nếu mà lực cầu duy trì được ở mức hiện tại và tăng điểm trong nhất là 1-2 ngày tiếp theo thì maybe là chúng ta sẽ có lực cầu nó tiếp diễn luôn và tiếp tục duy trì được cái lực tăng với biên độ từ 1.250 điểm đến 1.300 điểm và có thể kéo dài hết tháng 11.
ở các bạn nhắc kém khả quan hơn là câu chuyện mà chúng ta sẽ điều chỉnh về vùng hỗ trợ thấp hơn là 1.230 điểm. Thì ở đây chúng ta sẽ cần đánh giá lại một lần nữa về câu chuyện là lực cầu có thực sự trở lại hay không, hay là chúng ta sẽ thấy áp lực chốt lời càng ngày càng hiện hữu hơn đối với nhóm cổ phiếu ngân hàng. Đặc biệt là chúng ta trước đó có những cổ phiếu được kỳ vọng là sẽ hấp thụ vốn, thì chúng ta có Vietcombank, chúng ta có CTG là hai cổ phiếu được kỳ vọng là sẽ được nâng vốn và do đó sẽ được dẫn dắt được đà tăng của thị trường. Nhưng mà trên thực tế thì có là nhà đầu tư họ không hoàn toàn bị thuyết phục lắm. Chúng ta có thấy Vietcombank và CTG là hai cổ phiếu gọi là đóng góp lớn nhất về mặt chạm điểm đối với thị trường. Thì đó là câu chuyện về khác nhau về câu chuyện là về bản chất của nội tại của doanh nghiệp, nội tại của nền kinh tế và bản thân là nội tại về thị trường. Thế rồi mọi người hay nói với nhau là market is market, tức là thị trường có cái lý riêng của thị trường. Do đó có một cái khả năng là chúng ta sẽ thấy là thị trường chưa tin lắm. Đặc biệt trong bối cảnh quý 3 vừa qua chúng ta thấy được là tổng nợ xấu của đó khoảng tầm 27 ngân hàng niêm yết đi. Theo Tuấn nhớ được là tổng nợ xấu của 27 ngân hàng này tăng khoảng tầm 27,8% gì đấy so với mức giá trị của đầu năm cuối năm 2023. Con số này về mặt con số nó khá là lớn về mặt tăng trưởng về mặt nợ xấu đi, tăng trưởng về mặt số tuyệt đối. Nhưng do đó về mặt hoạt động của ngân hàng chúng ta vẫn thể thấy là nợ mà đã lên nợ xấu rồi thì đâu đó là đã chích lọc về mặt dự phòng rồi, thì có thể thấy là rủi ro nó sẽ không lớn, nhưng đâu đó vẫn có khả năng là sẽ hit lại mặt lợi nhuận và nó sẽ giảm về mặt tăng trưởng đối với 2024 so với 2023. Thì do đó vẫn thể là một cái câu chuyện mà nhà đầu tư họ đang thấy là cái nó sẽ thuyết phục hơn về những cái triển vọng của thị trường. Về trung dài hạn chúng ta vẫn thấy là tăng trưởng quý 3 về mặt lợi nhuận của Vini tăng trưởng khá là tốt và chúng ta có sự cải thiện về ROE, ROE hay là câu chuyện về EPS và tăng trưởng khá là ok rồi. Về dài hơn một xíu chúng ta có quay lại đúng rồi, chúng ta sẽ quay lại câu chuyện về Chumtrade ở đầu buổi livestream ngày hôm nay. Thì đầu buổi livestream đó có nói về câu chuyện là đánh giá lại câu chuyện về Chumtrade sẽ phản ứng như thế nào với thị trường. Trên thực tế thì tất cả những cái mà chúng ta gọi là hưởng lợi và những cái thách thức mà chúng ta có thể sẽ có dưới nhiệm kỳ mới của Tổng thống Donald Trump thì nó chia làm hai yếu tố. Thứ nhất là câu chuyện là hưởng lợi như thế nào. Hưởng lợi đầu tiên sẽ là câu chuyện mà chúng ta tiếp tục sẽ hưởng lợi về câu chuyện là dịch chuyển chuỗi cung ứng với chiến lược là Trung Quốc cộng 1, là Việt Nam sẽ là một điểm đến phù hợp với những cái nhà sản xuất tìm đến Việt Nam để mà đặt nhà máy sản xuất. Thì đó sẽ là một cái yếu tố đầu tiên đối với bất động sản công nghiệp, là nhóm hưởng lợi đầu tiên. Về câu chuyện mà xuất khẩu sẽ hơi phức tạp một xíu. Về một số mặt hàng chúng ta có mặt hàng gọi là trọng yếu của Việt Nam đi, bên ngoài những mặt hàng sản xuất bởi các nhóm FDI như là gỗ, may mặc, thủy sản thì có thể sẽ bị khó khăn ít nhiều, tại vì chúng ta có biết rằng chính sách thuế quan của Tổng thống Donald Trump sẽ áp thuế từ 10 đến 20% đến toàn bộ hàng hóa đến từ tất cả quốc gia còn lại ngoài Trung Quốc. Với Trung Quốc là họ áp thuế khoảng tầm 60% tất cả mặt hàng. Thế là câu chuyện về lạm phát và về Mỹ thôi. Còn về hương vị của Việt Nam đó chúng ta sẽ gặp khó về câu chuyện xuất khẩu, tại vì ta phải cạnh tranh giá gọi là khó khăn hơn với các nhà xuất nội địa. Thế là hai tối sẽ gọi là sẽ offset với nhau, cân bằng được với nhau. Và Tuấn sẽ khuyến nghị là mình sẽ chờ đến tháng 1 2025 khi mà Tổng thống Donald Trump bắt đầu nhiệm kỳ mới, và cái quá trình mà chúng ta sẽ cần thêm thời gian để mà các luật và chính sách mới được thảo luận cũng như thông qua từ Hạ viện lên Thượng viện trước khi được phê duyệt bởi Tổng thống Donald Trump. Thì sẽ một hành trình khá là dài về tương lai. Như là đưa ra định hướng là sẽ chờ đợi những chính sách sắp tới rõ ràng hơn để đưa ra quyết định trong giao dịch. Và một cái vấn đề mà nhiều nhà đầu tư và các báo đài gần đây quan tâm và thảo luận rất là nhiều về vấn đề tỷ giá sau khi mà Donald Trump lên đắc cử, cho thấy là sức mạnh đồng đô nó cũng tăng rất là nhiều. Vậy có đáng lo ngại trong cái giai đoạn này không anh? Ảnh hưởng nhiều đến kinh tế Việt Nam như thế nào anh? Nếu mà nói là lo ngại thì tôi nghĩ là có lo ngại nha. Thứ nhất về mặt câu chuyện là ngắn hạn chúng ta vẫn có lo ngại ít nhiều, tại vì biến động về tỷ giá sẽ ảnh hưởng đến lại về biến động về thanh khoản, về cung cầu đối với là đồng Việt Nam đồng như là đồng đô la Mỹ. Trên thực tế thì chúng ta thấy tỷ giá chúng ta tăng từ tầm cuối tháng 9, đó là sau khi Fed các lãi suất lần đầu tiên, thì tất cả những cái yếu tố về lộ trình cắt giảm lãi suất cũng như là triển vọng về mức hạ lãi suất và quy mô, các mọi thứ về lạm phát, về thị trường lao động nó đều tốt hơn so với những gì chúng ta đã từng thấy. Thành ra câu chuyện chúng ta sẽ có sự thay đổi, tái định giá lại, tái cân bằng lại câu chuyện mà lộ trình cắt giảm lãi suất của Fed. Thì ở đây thì từ cuối tháng 9 hiện tại tỷ giá tăng khá là mạnh đi, chúng ta có mức
mất giá của đồng Việt Nam đồng đến đầu năm và cuối tháng 9 nó tầm 1,2%. Thì đến khoảng gần nhất đi, tức là từ ngày 8 tháng 11 chúng ta có mức giá khoảng tầm 4,3% trong một thời gian rất ngắn. Mức ngắn này sẽ phản ánh được cái chuyện là dòng tiền đầu cơ đang có rất nhiều. Nó có hai yếu tố đi. Tối nhất chúng ta có được sức mạnh của đồng đô la Mỹ tăng mạnh trong cùng thời kỳ, rồi lợi suất trái phiếu của Mỹ tăng mạnh cũng trong cùng thời kỳ luôn. Và yếu tố thứ ba sẽ là câu chuyện mà kho bạc nhà nước Việt Nam là tích cực mua lại đô từ thị trường thông qua các ngân hàng thương mại để mà đáp ứng về nghĩa vụ thanh toán nợ nước ngoài, đó là nợ chính phủ niêm yết trên đồng đô la Mỹ. Thì tất cả yếu tố này sẽ làm một cái sự gọi là căng thẳng thanh khoản trong ngắn hạn đi. Thì để mà phản ứng lại, chúng ta vẫn có là ngân hàng nhà nước đã có phát hành về trái phiếu, tín phiếu, cùng đó phát hành về hợp đồng mua lại đổi ngược RRP để mà điều tiết lại thanh khoản trên kênh liên ngân hàng, cũng như điều tiết lại câu chuyện về tỷ giá. Rồi yếu tố thứ hai sẽ là câu chuyện mà ngân hàng nhà nước họ đã bắt đầu đưa ra thông báo về việc bán can thiệp thông qua hợp đồng giao ngay đối với đồng đô la Mỹ. Thì cả hai yếu tố này làm cho một câu chuyện là tỷ giá của chúng ta ở những ngày vừa qua nó khá ổn định ở mức khoảng tầm mức giá khoảng tầm 4 mấy phần trăm, 4,2, 4,3% nữa thôi. Thì để mà nhìn về trung dài hạn hơn á, thì tôi sẽ thấy được rằng áp lực tỷ giá mình nó không phải vấn đề quá lớn. Nó sẽ không phải như câu chuyện chúng ta từng thấy vào tháng 4 2024 hoặc là như vậy cùng thời kỳ vào 2022, 2023. Cụ thể hơn tôi sẽ liệt kê đó khoảng tầm 5 yếu tố đi. Tối thứ nhất tôi sẽ kể tên là chúng ta có động thái rất quyết liệt từ phía ngân hàng nhà nước là đã điều tiết thanh khoản rồi, có bán can thiệp đô la Mỹ thông qua nguồn dự trữ ngoại hối, mặc dù nguồn dự trữ ngoại hối của chúng ta đang khá mỏng. Tính từ tháng 7 2024 chúng ta có khoảng tầm 81 tỷ đô dự trữ ngoại hối, tương đương với khoảng tầm 2,4 tháng nhập khẩu. Thì mức này khá là mỏng so với cái khuyến nghị của IMF là khoảng tầm 3 tháng nhập khẩu về nguồn dự trữ ngoại hối. Nhưng mà thực tế thì ngân hàng nhà nước họ chưa bán, tức là họ vẫn chưa có một cái dịch cụ thể nào về bán đô ra thị trường. Thứ nhất là theo thông tin tôi biết được từ các phía các ngân hàng chia sẻ. Thì tối thứ hai sẽ là câu chuyện mà chúng ta sẽ kỳ vọng được cái lượng kiều hối chảy vào thị trường Việt Nam và giai đoạn cuối năm. Như năm 2023 chúng ta có lượng kiều hối tầm 16 tỷ đô. Thì 2024 chúng ta sẽ kỳ vọng được một cái lượng đó gần như tương tự đi. Thì đây là một lượng mà sẽ là cái hợp yếu tố đầu tiên để mà ổn định là cái lượng inflow của đô la Mỹ vào thị trường Việt Nam. Giờ đến câu chuyện này chúng ta sẽ không có thấy ngân hàng nhà nước họ bán đô trong giai đoạn vừa rồi, mặc dù là tỷ giá luôn luôn căng thẳng. Đúng rồi. Yếu tố thứ ba sẽ là câu chuyện mà chúng ta đang gần kết thúc cái chu kỳ nhập khẩu hàng hóa, bổ trợ cho việc sản xuất hàng hóa sử dụng cho dịp Tết. Thì chúng ta thường thấy là như vậy mà tháng 1, tháng 12 hàng năm ấy, thì cái lượng mà cái việc mà mức giá của đồng Việt Nam đồng ấy, nó khá là mạnh. Tại vì nó dẫn đến nó bắt đầu từ câu chuyện là chúng ta nhập khẩu rất là nhiều và nó lại nó áp đảo lượng mà chúng ta xuất khẩu đi, thì nó lại tăng nhu cầu về cần đô la Mỹ để mới nhập khẩu về. Đây là một yếu tố về chu kỳ thôi. Thì yếu tố này nó gần đến hồi kết rồi, tại vì chúng ta gần hết tháng 11 rồi, gần hết chu kỳ về nhập khẩu. Yếu tố thứ tư là chúng ta cũng có kho bạc là đã gần hoàn thành cái nhu cầu mà mua đô lại của họ từ thị trường. Và yếu tố cuối cùng sẽ là Fed, họ đã có được cái lộ trình cái lãi suất nó rõ ràng hơn thông qua việc họ hạ lãi suất khoảng tầm 25 đi cơ bản vào tuần trước và đưa ra thông điệp nó khá là phù hợp với nhiều thị trường kỳ vọng. Họ sẽ giảm lãi suất từ từ và cái lượng mà thắt chặt định lượng của họ về QT á, thì dự kiến tầm 1-2 tháng nữa sẽ kết thúc và họ sẽ có lượng thanh khoản mới của thị trường. Và tất cả yếu tố này nó đều phù hợp với nhau về mặt timing, tức là 1-2 tháng nữa chúng ta sẽ có một môi trường nó phù hợp hơn về mặt tỷ giá và mở ra một triển vọng nó gọi là tốt đẹp hơn đối với năm 2025. Anh Thanh Tuấn vừa đưa ra rất là nhiều luận điểm và để phân tích cho việc ảnh hưởng của tỷ giá. Cảm ơn những chia sẻ rất là có giá trị và bổ ích của anh đến cho quý nhà đầu tư, giúp quý nhà đầu tư có cái nhìn tổng quan thị trường và đưa ra chiến lược giao dịch trong thời gian sắp tới. Và đến đây thời lượng của bản tin Max Talk Live cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo vào lúc 8:30 sáng thứ hai hàng tuần. Cảm ơn sự theo dõi và quan tâm của quý nhà đầu tư. Đừng quên nhấn đăng ký và bấm chuông để không bỏ lỡ bất kỳ số phát sóng nào của chúng tôi. Còn bây giờ Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.